Flower. Trời ơi anh ơi! Hay quá trời hay. Anh ơi hay quá! Cảm ơn em. Diễn giả rất là nổi tiếng trên mạng luôn. Đúng rồi. Nhưng mà tiệm chị đâu có, mỹ phẩm của chị đâu có liên quan gì tới động vật đâu em. Bước 1, bước 2, bước 3, bước cuối cùng nó cũng kêu chị ủng hộ tiền, gây quỹ từ thiện. Em cứ tôm tốp không à. Dạ đúng rồi đó chị. Thấy chưa? Em nói đâu có sai đâu không? Một mình người ta đâu có đủ thì người ta phải đứng ra người ta kêu gọi chứ. Tại vì khi mà mình có tên tuổi, mình cái tiếng nói mình có lợi thế thì người ta mới tin chứ. Tất cả những cái cảm xúc mà của mối tình đầu là mình dồn vào những cái bài hát đó hết. Và nhạc rất là vui. Cho đến những người thứ hai, thứ ba là bắt đầu nhạc buồn. Mình cũng không nghĩ là lớn lên là mình sẽ trở thành một nhạc sĩ. Lời bài hát Xin Đừng Lặng Im được sáng tác trong khoảng thời gian tầm 30 phút. Ninh Hoàng Ngân xin chào quý khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu. Chương trình được phát sóng vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên sóng HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, và đồng hành cùng với Hoàng Ngân hôm nay để cùng cập nhật những xu hướng thời trang mới, những tin tức văn hóa, giải trí trong và ngoài nước đến với quý vị chính là Emmy Nguyễn. Emmy xin chào quý vị khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu. Emmy vừa thấy Ngân đăng hình đi làm từ thiện đúng không? Hình như là vùng sâu vùng xa đúng không nè? Đi như vậy có cực lắm không Ngân? Không cực đâu Emmy, bởi vì Ngân cũng quen rồi và đó là một hoạt động yêu thích của Ngân. Và những dịp cuối tuần mà khi không có công việc á, thì Ngân rất là thích được đi phát quà từ thiện với một nhóm bạn của mình. Nhưng khi chia sẻ những bức ảnh đi làm từ thiện lên mạng xã hội á, thì có khi nào Ngân bị soi mói hay bị chỉ trích không? Ngân thì may mắn không gặp phải trường hợp như vậy, nhưng mà Ngân thì Ngân có một cô bạn, khi mà cô ấy đăng tải hình ảnh lên mạng xã hội đi làm từ thiện á, thì lại gặp phải những bình luận ác ý cũng như là những tin nhắn làm phiền. Ví dụ như là hôm trước cổ đăng tải một tấm ảnh đi dự tiệc thì bên dưới lại tràn ngập những bình luận kiểu như là ăn mặc sang trọng như vậy không biết có phải là đang đi làm từ thiện một cách chân chính và tử tế hay không. Và Ngân không phải là người trong cuộc, nhưng khi xem những bình luận đó thì cũng thấy rất là chạnh lòng. Mà Ngân nè, tiệm làm đẹp danh vọng tuần này á, cũng có một tình huống tương tự như trường hợp chúng ta đang bàn tới đó. Chúng ta cũng đến để xem phản ứng của người trong cuộc như thế nào trong trường hợp này nha Ngân. Vậy hả Emmy? Ngân cũng rất là nóng lòng muốn biết được diễn biến trong tiệm làm đẹp danh vọng tuần này. Vậy thì mình hãy cùng quý vị khán giả chúng ta cùng đến với tiệm làm đẹp danh vọng ngay bây giờ nha. Mình làm từ thiện mà muốn kêu gọi được mọi người là mình phải vừa có tâm mà vừa có tầm nữa thì tiếng nói mình mới có cái giá trị. Có sức chịu đựng nữa. Em nghe quá nhiều rồi. Nhưng mà anh nói là còn nhẹ đó. Có nhiều người còn nói mạnh hơn mà khó chịu, khó nghe hơn, thậm chí nhiều khi đuổi em nữa. Để lấy được lòng tin của mọi người, làm từ thiện không phải dễ. Đúng rồi đó. Cho nên mình phải làm đúng. Cái gì? 500.000 một cây viết. Trời, chị tin được không? 500.000 cây đó. Em chắc em nghe lộn quá à. 500.000 5 cây đúng không em? Dạ không, 500.000 một cây. Đó, 500.000 một cây. Em nghĩ sao vậy cưng? Cây viết này ra tiệm tạp hóa có 10.000 à. Em vô em bán cho anh chị 500.000 cây. Em định lừa anh chị hay gì? Ủa anh, hồi nãy em nói em làm từ thiện mà. Ủa, em làm từ thiện gì? Trời, chị biết sao không? Trường của em á, có nhiều bạn có hoàn cảnh khó khăn lắm. Xong hả, tấm lòng tốt của em trỗi dậy. Em quyết định là em sẽ giúp đỡ cho mấy bạn bằng cách bán bút. Trời, nhưng mà em bán bút như vậy á, tự nhiên cái em đem bút em đi bán 500.000 cây. Anh đâu có biết được á là cái tiền này em đem lại em ủng hộ cho mấy bạn nghèo hiếu học đó đâu. Mà hay là em lấy cái tiền đó em mua đồ cho em bỏ vô túi của em. Ai làm chứng cho em? Hả? Cơ sở nào? Thì bởi vì em không có tiếng tăm gì hết nè, cho nên là em đâu dám bán cho người khác đâu. Em bán cho mấy người thân thân không à. Thôi bớt thân giùm cái. Tấm lòng của em là tốt nhưng mà Huy nó nói cũng không có sai. Tại vì em làm vậy em chỉ bán được cho người thân thôi. Mà bán được cho người thân thì quỹ đâu được nhiều, đúng không? Mà biết bao nhiêu hoàn cảnh khó khăn mà em cần phải giúp thì em cần phải bán được nhiều viết thì em mới kiếm được nhiều tiền. Thì em phải về trường em xin cái giấy này để em gây quỹ nè, rồi hình ảnh của các bạn nè. Rồi khi em đi mời những cái mạnh thường quân khác mua viết của em thì người ta mới tin em được chứ. Đúng rồi, làm cái gì là mình phải có giấy tờ, người ta nhìn cho đó người ta mới tin được. Chứ còn thấy giống như bây giờ em bán cho anh chị, bây giờ anh chị hiểu em, biết em rồi thì mua ủng hộ em được. Bán 2 cây không lẽ em đem cái số tiền đó về em ủng hộ cũng có được nhiêu đâu. Mà em phải làm làm sao á. Đây giống như bài học gì đó, thấy không? Em phải rút kinh nghiệm. Lỡ như em ra ngoài em mời mấy người ở ngoài mà người ta hỏi em những câu hóc búa vậy, rồi em lấy gì em trả lời, đúng không? Ủa sao anh gay gắt quá giờ, hay anh bị lừa nhiều rồi?
Tự nhiên bữa nay em gay gắt quá gì chị? Trời ơi, gắt quá. Thôi anh xin lỗi nha. Trời, nhỏ em của em mà tự nhiên bữa nay em gay gắt với nó quá. Nói gì nói chứ em không mua đâu chị ơi. Chị thích chị ủng hộ đi chứ em không mua đâu. Vậy chị Được Trinh rồi. mua cho em. Chị mua cho em ủng hộ lần này đó nha. Nhưng mà lần sau phải nhớ những lời chị nói đó. Dạ. Rồi đi khách vô kìa. Dạ cho em hỏi đây phải tiệm làm đẹp danh vọng không ạ? Dạ đúng rồi anh. Mời anh vô. Ý, diễn giả. Bữa nay diễn giả đi đâu xuất hiện qua đây vậy ta? Dạ em đến để tìm chị Ngọc Trinh ạ. Chị. Chị đây. Diễn giả kiếm chị. Dạ em chào chị đứng im đó, chị đứng im đó. Em mời chị ngồi, em mời anh ngồi ạ. Dạ em đến đây ngày hôm nay có một việc khá là quan trọng. Em xin phép được nói, chia sẻ với anh chị ha. Rồi. Như anh chị cũng đã biết, như mọi người cũng đã biết, về lý thuyết thì tất cả các loại mỹ phẩm đều được trải nghiệm trên động vật trước khi mà cho con người, để đảm bảo những tính năng là không có gây dị ứng cho con người. Nhưng mà để đổi lại những điều này thì đã gây một số mất mát không nhỏ, đó là một số loài động vật bị thương hoặc là thậm chí là mất mạng, và các tổ chức trên thế giới đã thông qua điều luật cấm nhập khẩu và thử nghiệm các sản phẩm mỹ phẩm trên động vật từ năm 2013. Chính vì vậy mà ngày hôm nay em đến đây để mong được anh chị ủng hộ, giúp đỡ và đồng tình với em. Chúng ta sẽ kêu gọi bảo vệ cho các loài động vật. Và ở tiệm làm đẹp danh vọng của chúng ta ngày hôm nay, đó là nơi đã sử dụng rất là nhiều loại mỹ phẩm. Em mong chị Ngọc Trinh cùng các anh chị đây chung tay góp sức với em, chúng ta cùng đưa lên tiếng nói bảo vệ cho các loài động vật. Trời ơi anh ơi. Khoan. Hay quá chứ hay. Anh ơi hay quá. Khoan. Cảm ơn em. Diễn giả rất là nổi tiếng trên mạng luôn. Khoan khoan. Nhưng mà tiệm chị đâu có, mỹ phẩm của chị đâu có liên quan gì tới động vật đâu. Chị ơi, mỹ phẩm của chị thì không liên quan đến động vật, nhưng mà mỹ phẩm đó trước khi đến với tiệm của chị thì nó đã được thử nghiệm cho động vật để an toàn thì mới xuống được tiệm của chị. Chính vì vậy mà tất cả chúng ta ai cũng phải có trách nhiệm để bảo vệ, kêu gọi lên tiếng. Hay quá. Ôi, xuất sắc, Diễn xuất giả bữa nay nói chuyện hay quá. Anh mời ngồi đi anh. Mời anh ngồi giùm anh cái đi. Cảm ơn em. Đứng nói nãy giờ mỏi lắm. Còn xa lạ gì cái diễn giả Ôi, này thiệt. hết trơn á. Nổi tiếng trên mạng lắm. Vậy Trời hả? ơi hot lắm á chị. Nhà cái tiệm của mình đâu có dùng ba cái mỹ phẩm gì mà để gây hại cho ai đâu đúng không? Tự nhiên giờ kêu qua này em nói chị nghe nè. Thế nào một hồi á ngồi đó đi, quay qua nè, bước 1, bước 2, bước 3, bước cuối cùng á cũng kêu chị ủng hộ tiền, gây quỹ từ thiện. Em cứ tôm tốp không à. Nhưng mà Huy nói vậy đúng không em? Dạ đúng rồi đó chị. Thấy chưa? Em nói đâu có sai đâu không? Y chang luôn, chị coi nè một hồi nè, nói thêm mấy cái nữa y chang những gì em nói luôn. Tiếp. Em xin phép, em xin được tự giới thiệu về mình cho mấy anh chị đây biết. Em thì là Mít Nguyễn. Em cũng như anh nói là em là một cái diễn giả để mà kêu gọi ủng hộ các tổ chức, các cá nhân để chung tay góp sức giúp đỡ cho những cái trường hợp khó khăn xung quanh mình. Có thể mỗi người sẽ có những cái lý do khác nhau, nhưng em á, thì em thấy xung quanh mình gì cũng cần phải giúp hết. Em nhìn thấy gì em cũng muốn giúp, em nhìn thấy con người em cũng muốn giúp, em nhìn thấy người già cũng giúp, trẻ em cũng muốn giúp, thậm chí động vật em cũng muốn giúp. Nhưng mà khả năng của em thì có giới hạn, cho nên em phải kêu gọi mọi người để chúng ta cùng chung tay với nhau làm nên những điều to lớn hơn, giúp đỡ được nhiều người hơn. Cái quan trọng cái chỗ kêu gọi đó, thế nào một hồi chị cũng phải bỏ tiền chị ra thôi. Em nè, em là một người chuyên làm từ thiện, không phải là làm ít đâu, là em làm từ thiện rất nhiều. Nhưng mà em gặp phải một cái chuyện là bây giờ em không tin nữa, Chuyện em phải gì? chọn lọc. Em gặp phải cái chuyện gì? Em làm từ thiện cho cái người anh đó, cũng là người quen thôi. Bắt đầu em ủng hộ vô, bắt đầu sau một thời gian cái đầu người đó bắt đầu ăn bận đồ hiệu đồ vô, sắm sửa đồ cho mình, rồi bắt đầu cái ở trên mạng người ta bắt đầu mới nói anh này á là lấy cái tiền từ thiện đó là mua đồ để đắp vô mình, chứ anh này làm gì có tiền đó. Cái tiền từ thiện đó là đổ vô người ảnh, chứ làm gì mà có mình đi tới tay những cái người mà cần giúp đỡ. Cho nên là em mới nói là thôi anh ơi, chuyển lại cho em cái số tiền mà em đã gửi từ thiện. Cái xong bắt đầu cái mọi người biết được em kêu chuyển cái tiền lại cho em, cái đầu cái mọi người nhào vô, mọi người ném đá em. Mọi người nói em á là làm từ thiện á là làm không có tới nơi tới chốn, làm nữa rồi đó. Còn em tức quá chỗ, mình bỏ tiền ra mà bây giờ mình còn ngậm cục tức trong người nữa. Bởi vì bây giờ đừng có kêu gọi từ thiện, cô không có tin tưởng ai hết trơn đó. Chị thích chị làm đi, em đi chỗ khác. Em lúc nào cũng có cái ác cảm với cái chuyện làm từ thiện hết á. Chị thấy bạn này nói cũng đúng, cũng có gì sai đâu. Mà chị thấy bây giờ từ thiện mọi người làm rất là nhiều mà có nhiều cách để từ thiện lắm. Không tin được chị ơi, trời ơi, làm sao mà tin được. Làm từ thiện á là phải có cơ sở, rồi cái nào á là người ta phải có hình ảnh, như thế nào rõ ràng á. Tự nhiên cái đâu vô cái kêu từ thiện, kêu đóng tiền, đóng góp, trời ơi không tin được. Sao em biết là người ta dùng tiền đó người ta đi mua đồ hiệu? Lỡ đâu là nhà người ta có điều kiện mà người ta vừa có tấm lòng muốn từ thiện thì sao? Ủa nhà có điều kiện á chị thì tự đi lấy tiền của mình làm từ thiện đi, kêu gọi chi cho cực chị đúng không? Nè mà em nói chị nghe nè, bây giờ á người ta làm từ thiện đi, cho cái việc không phải lấy tiền đó để đi đắp lên người mình đi đó.
thì người ta cũng vì một cái mục đích cá nhân của người ta thôi, cũng vì đánh bóng tên tuổi thôi, để cho người ta biết tới diễn giả có lắm lòng tốt. Trời, cũng vì mục đích cá nhân hết. Em mà một mình người ta đâu có đủ thì người ta phải đứng ra người ta kêu gọi chứ. Với lại người ta đánh bóng tên tuổi cũng đúng mà. Tại vì khi mà mình có tên tuổi, mình cái tiếng nói mình có lợi thế thì người ta mới tin chứ. Đúng rồi đó, giống như em nè, em là sinh viên á, đâu ai biết gì em đâu, bởi vậy hả em kêu gọi hả, không ai ủng hộ em hết trơn á. Nếu như mà ảnh xây dựng được cái hình tượng của ảnh, xong rồi mọi người nhìn thấy, mọi người tin tưởng, mọi người ủng hộ, em thấy điều đó tốt mà, mình sẽ Đúng kêu gọi rồi. được nhiều người giúp. Mình làm từ thiện mà muốn kêu gọi được mọi người là mình phải vừa có tâm mà vừa có tầm nữa, thì tiếng nói mình mới có cái giá trị. Chị biết sao không? Thật sự á, em nghĩ á, làm từ thiện này nè, ngoài có tâm, có tầm mà còn phải có thêm một thứ nữa, chị biết là gì không? Là gì em? Có sức chịu đựng nữa. Thật sự ra những lời anh này nói giống vậy á, em quen rồi. Em nghe quá nhiều rồi. Nhưng mà anh nói là còn nhẹ đó, có nhiều người còn nói mạnh hơn mà khó chịu, khó nghe hơn, thậm chí nhiều khi đuổi em nữa. Nhưng mà em nghĩ mình mà không cố gắng, mình không làm thì ai sẽ làm, ai sẽ giúp cho những người khó khăn ngoài kia đây. Đó, mà em thì em tâm niệm là cái điều gì mình làm xuất phát điểm tốt thì nó cũng sẽ mang đến những cái kết quả tốt. Ít nhất là những người mà được em giúp đỡ thì họ sẽ hiểu được em như thế nào, ra sao. Giúp được người ta cái gì là mình đã cảm thấy vui rồi, nó đạt được cái mục đích mình mong muốn rồi. Chị thấy đúng rồi đó. Chị nói Huy nghe nè, em bớt nghi kỵ cái chuyện từ thiện lại đi nha. Từ thiện nó có nhiều cách lắm, có những cái cách mà không có cần tốn kém nhiều. Ví dụ cái điển hình cho em dễ nhìn nè, em thấy cô ba kế bên nhà mình không? Cổ đâu có điều kiện gì đâu, nhưng mà cổ có cái tấm lòng. Cổ chỉ cần đặt cái bình nước trà đá ở trước nhà cổ để công nhân người ta khát, người ta tới người ta uống. Có tốn kém gì đâu. Rồi còn ngoài đâu xa là ông Tư kế bên nhà mình nữa nè. Đó, chỉ cần đặt một cái thùng bánh mì ở đằng trước thôi là để cho những cái hoàn cảnh cơ nhở, những cái người lao động người ta đói, người ta có đồ người ta ăn. Em thấy em có tốn kém gì đâu. Giờ giống như tiệm mình nè, giờ em với chị cũng làm từ thiện được luôn. Giống như cái ghế massage này vậy. Chị còn dư một cái. Thì cái massage dư rồi làm sao chị? Mình để lên trước cho những người ta đi làm mệt mỏi, người ta không có điều kiện vào tiệm của mình, người ta cũng có thể ngồi vô ghế massage của mình để người ta phục hồi lại sức khỏe. Ủa vậy em làm từ thiện gì cái ổng vụ này? Thì em giữ cái ghế, chị bỏ của em bỏ công. Trời, vậy cũng được nữa hả chị? Vậy cũng coi là làm từ thiện nữa hả? Rồi, vậy cũng hay ha. Được, Bởi vì được. em đừng có nghi kỵ về cái vấn đề từ thiện nữa. Em đồng ý. Vậy là ngày mai mình sẽ bắt đầu làm cái việc này luôn. Em sẽ không nghi kỵ cái việc từ thiện này nữa. Rồi, nhưng mà chuyện gì ra chuyện đó nha. Chị đứng đây đi để em giải quyết vụ này. Dạ anh diễn giả, bây giờ á sau khi mà anh bày tỏ cái thái độ cũng như là anh diễn thuyết những cái gì mà anh cần làm giống như cho cái quỹ từ thiện của anh á, thì tôi với chị Ngọc Trinh và bé này sẽ cùng với tiệm làm đẹp danh vọng sẽ đồng ý ủng hộ và đồng hành cùng với anh. Nhưng giấy tờ thì phải rõ ràng, cho tôi biết được là anh làm giấy tờ nó rõ ràng như thế nào và anh làm có cơ sở như thế nào thì tôi mới tin được, chứ còn không có nói khơi khơi vậy là tụi tôi sẽ không đồng ý làm ủng hộ với anh. Rồi, anh yên tâm, chị yên tâm, em yên tâm. Hôm nay á, Mít đến đây chỉ là để ngỏ ý thôi. Khi mà mọi người đồng ý rồi, ngày mai sẽ quay trở lại đưa hết giấy tờ chứng từ của tổ chức ra để cho mọi người xem. Bởi vì như Mít nói là Mít đi tìm những người để chung tay góp sức, cho nên Mít không phải là làm một mình. Có tổ chức hết, nhưng mà trước khi làm cái gì mình cũng phải xin phép, đúng không? Mọi thứ phải có từng bước để lấy được lòng tin của mọi người. Làm từ thiện không phải dễ. Đúng rồi đó. Cho nên mình phải làm đúng. Đồng ý. Yên tâm. Rồi, mọi người yên tâm, ngày mai Mít sẽ quay trở lại mang theo giấy tờ cho mọi người tin tưởng ha. Khoan đã anh, Hả? Cái gì vậy em? mua ủng hộ em 5 cây bút từ thiện. À, rồi, đương nhiên, nhiêu đưa anh hết đi. Anh mua hết luôn hả? Không, lấy bán giùm em. Thôi cũng được, anh ráng bán giùm em. Được mà, vậy mà anh bán cho, anh yên tâm. Thôi chào mọi người nha, hẹn gặp lại. Tất cả mọi lòng tốt đều được ghi nhận. Ủa? Chị nhớ là 5 cây đó chị lấy rồi. Chị yên tâm đi, ở nhà em còn nhiều lắm. Ai cũng có phần ngày mai mang cho. Nè, chưa vậy thấy mất 5 cây viết rồi đó nha. Không biết mai không có quay trở lại đây không đó. Em rất đồng ý với quan điểm của vị khách tuần này. Làm từ thiện ngoài có tâm, có tầm cần phải có kiến thức và bản lĩnh chịu đựng sự nghi kỵ luôn đó. Đúng rồi đó em Mì, bởi vì vàng thật thì không sợ lửa. Mà nãy giờ em mới để ý màu son của Ngân á, quá đẹp luôn rồi nha. Đây chính là màu son màu hồng cam, là một trong 3 màu son gắn liền với cuộc đời của 3 biểu tượng nhan sắc huyền thoại nè. Có phải là Elizabeth Taylor, Ingrid Bergman và Grace Kelly đúng không Ngân?
Đúng rồi đó Emmy, Elizabeth Taylor với màu son đỏ thẫm chính là mỹ nhân mắt tím huyền thoại và là một trong những ngôi sao màn bạc nổi tiếng nhất của Hollywood vào thập niên 1950. Sở hữu vẻ đẹp sắc sảo, lộng lẫy mà huyền bí, cô đã đánh cắp trái tim của nhiều kẻ si tình. Và cuộc đời cô gắn liền với những mối tình say mê mà cũng ngang trái, khiến cho công chúng không ngừng hiếu kỳ. Wow, Ingrid Bergman với màu son hồng cam dịu dàng mà lôi cuốn, sinh ra tại Thụy Điển. Dù sớm mồ côi cha mẹ, nhưng Ingrid Bergman chưa từng để số phận xô ngã. Năm 1942, cô vụ sáng thành minh tinh sau khi vào vai Lisa Van Laszlo trong bộ phim kinh điển Casablanca. Cô được ngợi khen vì sở hữu vẻ đẹp dịu dàng, thanh nhã và thần thái quý phái. Nhan sắc này thường được tôn vinh bằng sắc son hồng cam nhẹ nhàng, những nhá chút màu má để làm bật lên hơi thở thanh xuân bất tận đó. Còn Grace Kelly với màu son đỏ hồng tươi sáng của thời thanh xuân. Cô sinh ra trong gia đình quý tộc giàu có. Ban đầu thì Grace Kelly không được cha mẹ ủng hộ theo nghiệp diễn xuất. Tuy nhiên bà đã đấu tranh quyết liệt để thực hiện được đam mê của mình. Vào năm 1954, Grace Kelly đã trở thành ngôi sao của phim mùa Gamble, giành giải quả cầu vàng luôn và được đề cử ở giải Oscar ở tuổi 24. Màu son yêu thích của Grace Kelly trong những năm tháng tuổi trẻ chính là sắc son hồng tươi và pha một chút đỏ sáng. Tông màu này hòa mình ăn ý với phong cách trang điểm tổng thể nhẹ nhàng mà tinh tế bà luôn theo đuổi. Wow, Emmy cực kỳ thích màu son đỏ hồng tươi sáng của Grace Kelly luôn đó Ngân. Còn Ngân thì lại đặc biệt mê đắm màu hồng cam của Ingrid Bergman. Hai đứa mình đã có màu son yêu thích rồi, vậy thì không rõ cô gái sẽ trò chuyện trong chuyên mục Ai là ai tuần này sẽ bỏ túi cho mình màu son nào đây ha? Màu son thì còn phụ thuộc vào phong cách cá nhân nữa. Để đoán được màu son thì trước tiên Ngân phải cho Emmy biết người ấy là ai chứ. Tuần này thì Ngân không được tiết lộ trước tên khách mời đâu, mà gợi ý thêm cho Emmy đó là nữ ca sĩ đã thể hiện ca khúc chủ đề trong chương trình Người ấy là ai. Vậy người ấy là ai ta? Xem đi rồi biết nè. Bài hát Xin Đừng Lặng Im và lúc đó là mình chỉ ngồi trên xe và viết luôn. Thật sự đó không phải là cảm xúc thật của mình, đó chỉ là một cảm xúc công nghiệp thôi. Xin chỉ cho mình thời gian là một buổi tối đó thôi, là sau qua ngày hôm sau phải bắt đầu lại công việc của mình, chứ không để bản thân là cứ có lý do là buồn, có lý do là hôm nay tôi không làm việc, có lý do là bắt đầu là trốn tránh công việc. Xin chào quý vị khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu, chuyên mục Ai là ai. Tôi là Shin Hồng Vịnh. Trước khi để lại dấu ấn nổi bật trong chương trình Say My Song 2018, Shin Hồng Vịnh đã được công chúng biết đến khi là người chấp bút cho hit Xin Đừng Lặng Im do ca sĩ Subin Hoàng Sơn thể hiện. Gần đây, Shin Hồng Vịnh gây chú ý với công chúng trong chương trình Gây Bão Người Ấy Là Ai khi là người sáng tác và thể hiện ca khúc chủ đề cùng tên. Từ nhỏ thì Shin đã nghe rất là nhiều giai điệu đàn ca tài tử đến từ ba mẹ rồi ông bà. Khi mà bắt đầu mà có máy vi tính, bắt đầu tìm tòi trên mạng thì Shin đã nghe rất là nhiều nhạc hiện đại, nhạc rap này kia, xong rồi rất là thích. Và Shin có tìm tòi thêm về những cái thể loại nhạc mới bây giờ, chứ không phải là dân ca hay là đàn ca tài tử giống như ba mẹ. Thì được ba mẹ rất là ủng hộ và kêu là bây giờ nếu mà thích thì cứ tìm hiểu xem như thế nào. Và từ đó là Shin đã rẽ hướng sang nhạc hiện đại. Từ ngày xưa thì khi mà thuyết phục được ba mẹ cho lên thành phố Hồ Chí Minh để học tập thì Shin đã ráng thi vào được trường Văn Lang và học thương mại. Nhưng mà đến năm 2 đại học thì lúc đó thì anh Hồ Hoài Anh qua một lần casting thì đã giới thiệu Shin thi vào một cuộc thi, đó là Be You. Và từ đó thì sau cuộc thi đó là tham gia X Factor, rồi cái cuộc thi sau này thì lúc đó là mình bắt đầu chuyển hướng vào showbiz luôn. Shin thì từ khi mà 18 tuổi đã bắt đầu có những cái bài hát cover hay là làm trong một cái công ty mà có sức ảnh hưởng đến những cái lượng fan giới trẻ, và lượng fan của Shin hiện tại thì cũng bắt nguồn từ đó.
Hít Xin Đừng Lặng Im thì đó là một cái sự kết hợp của Shin Hồng Vịnh và nhạc sĩ Dương Khắc Linh. Thì hôm đó chỉ là một cái buổi chiều và mình đang ngồi trên xe trở về nhà thì có nhận được melody của bài hát Xin Đừng Lặng Im, và lúc đó là mình chỉ ngồi trên xe và viết luôn. Thật sự đó không phải là cảm xúc thật của mình, đó chỉ là một cảm xúc công nghiệp thôi, nhưng mà không ngờ lại được mọi người rất là đón nhận bài hát đó. Lời bài hát Xin Đừng Lặng Im được sáng tác trong khoảng thời gian tầm 30 phút. Ngày xưa đến giờ khi mà có một cảm xúc thật, khi mà mình trải qua một cảm xúc đau hoặc là vui hay là cái gì đó thì mình không bao giờ viết nhạc được. Thật sự là như vậy luôn. Mình chỉ ngồi thừ ra đó và đợi khi nào mà cảm giác đó qua rồi, và khi nào mình nhìn lại cái cảm xúc đó thì mình mới có thể viết được. Khi mà bây giờ sáng tác thì không thể nào mà cứ đợi như vậy hoài được, cho nên là mình rèn luyện cho mình một cái cảm xúc nó có thể đến bất cứ lúc nào. Thường thì khi mà cảm xúc của mình không được cân bằng thì mình có thói quen là hay nhốt mình vào phòng và gọi là hơi sống nội tâm xíu. Thì xin chỉ cho mình thời gian là một buổi tối đó thôi, là sau qua ngày hôm sau phải bắt đầu lại công việc của mình, chứ không để bản thân là cứ có lý do là buồn, có lý do là hôm nay tôi không làm việc, có lý do là bắt đầu là trốn tránh công việc. Công việc sáng tác của Shin thì đến như là một cái cơ duyên thôi, chứ mình cũng không nghĩ là lớn lên là mình sẽ trở thành một nhạc sĩ. Ngày xưa là rất là hay làm thơ, rồi làm văn, rồi này kia. Mình cũng không nghĩ là nó sau này nó lại giúp ích trong việc sáng tác của mình nhiều như vậy. Mình cảm nhận một cái sự việc nó sâu sắc hơn, rồi mình nhìn nhiều khía cạnh hơn. Rồi cái chuyện mà mình học sáng tác thì không có, mình chỉ là nghe nhạc thật là nhiều và dùng những cái tư duy âm nhạc của mình để viết ra giai điệu. Thứ nhất là về tính cách của mình. Ngày xưa thì khi mà mới lên thành phố Hồ Chí Minh đó, mình rất là gọi là một cô gái rất là lạnh lùng, rất là sống khép kín, là lúc nào cũng muốn là mình tỏ ra là cool ngầu hết, cho nên là phong cách mình ngày xưa rất là kiểu cá tính nhưng mà kiểu khó gần á. Xong rồi sau này mình cũng gặp nhiều bạn bè, rồi mình cũng nhìn họ ăn mặc vậy, nữ tính rất là dễ thương, gần gũi, và mình thấy là họ có nhiều bạn hơn, có nhiều mối quan hệ hơn, và mình cũng thích. Và sau này thì mình cũng dần thay đổi đi phong cách của mình để gọi là có được nhiều thiện cảm hơn đối với người khác. Phong cách âm nhạc hiện tại của Shin theo đuổi thì đó là vẫn là âm nhạc hiện đại, cá tính, nhưng mà sẽ dễ nghe hơn, pha R&B hoặc là hơi Hàn Quốc chút xíu, chứ không quá là ngầu, không quá là căng, để cho mọi người có thể cũng phù hợp với thị hiếu của mọi người. Đó là dòng dance, nhưng mà lâu lâu cũng pha một chút R&B hip hop, chứ không phải là cứ dance giật đùng đùng. Shin thì nghe rất là nhiều nhạc dance của nước ngoài, cho nên là cũng ảnh hưởng khá nhiều về cái lối viết bài của mình, về tư duy âm nhạc của mình. Cho nên là Shin cũng muốn hướng hình ảnh của bản thân theo một cái hướng là một người nghệ sĩ năng động, cá tính và có năng lượng, và truyền năng lượng đó cho mọi người nghe, chứ không phải là một ca sĩ mà lúc nào hát nhạc ballad và hơi buồn. Thì tại vì cơ bản là bình thường Shin đã là một người sống nội tâm á, cho nên mình cũng không muốn là truyền cái năng lượng đó cho mọi người. Thật sự là bài Bạn Đến Từ Đâu nó có những cái đoạn mà giọng cổ là Shin thu live hết. Và khi mà bài hát đó được hoàn thành thì Shin đã gọi cho ba mẹ là ba ơi, bây giờ con chuẩn bị thi cái cuộc thi Xin Mây Son, thì không biết là ba có thể lên thành phố Hồ Chí Minh để mà giúp con đàn cái đoạn đó được hay không. Thì ba lúc đó thì vẫn còn đang ở nhà chăm sóc mẹ, cho nên là không được, cho nên là Shin đã nhờ nhạc sĩ khác để đàn cái đoạn đó. Và khi mà ba nghe được là Shin mang cái âm hưởng của quê nhà đến trong cái ca khúc của mình thì ba rất là vui và rất là ủng hộ. Khi hết tuổi nghề thì hiện tại nha, Shin rất là thích mở một cái quán cà phê. Mình sẽ đi về quê nhà và cùng với bố sống ở quê nhà, xong rồi mình sẽ mở một cái quán cà phê nho nhỏ. Chắc là tại vì mình vào nghề hơi sớm,
từ lúc mà mọi người đồng trang lứa của mình còn đang đi học đại học, còn đang ở bên gia đình, thì lúc đó mình đã xa quê, mình đã dừng lại việc học, tạm gác lại việc học, và mình đi vào con đường nghề nó hơi sớm, mình va chạm hơi sớm và mình gặp nhiều vấn đề hơi sớm, cho nên là mình già hơn, trưởng thành hơn so với lứa tuổi của mình. Thật ra thì chắc là Sin không có thuộc tiếp là người đa tình. Thường thì khi mà mình yêu ai đó rồi thì mình sẽ yêu hoài, trừ khi người đó hết yêu mình thôi. Cho nên là chắc là mình không phải là tiếp người đa tình đâu. Có rất là nhiều nha. Người đầu tiên, người mà gọi là tình đầu của mình á, thì mình viết nhạc rất là vui, gọi là tất cả những cái cảm xúc mà của mối tình đầu là mình dồn vào những cái bài hát đó hết, và nhạc rất là vui. Cho đến những người thứ hai, thứ ba là bắt đầu nhạc buồn. Nhạc buồn ơi là buồn đi, không biết sao, không biết là lúc đó là tâm hồn của mình nó đã bị tổn thương đi, hay là cái cảm nhận của mình đã khác đi về tình yêu nữa. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe những chia sẻ của Sin Hồng Vịnh, và các bạn đừng quên hãy cùng ủng hộ những sản phẩm tiếp theo của Sin Hồng Vịnh, và các bạn hãy nhớ đón xem chương trình Hàng Ghế Đầu. Sau đây là một ca khúc Sin dành tặng cho quý vị khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu. Bài hát mà do chính Sin sáng tác được mang tên Em Ở Đây Anh Ở Đâu. Bao giờ em ngừng trông ngóng, thôi chờ mong mỗi đêm. Bao giờ em sẽ tìm thấy anh nơi này, nơi tình yêu và hạnh phúc, viết tên em và anh. Chờ hỏi mãi đây chẳng thấy đâu, bao lâu rồi. Cần lắm một người ở bên sẽ chia, vì sống thiếu đi tình yêu, mọi thứ dường như trở thành vô nghĩa. Chìm đắm đường về sương rơi ướt nhòa, phía trước xa thật xa mà chỉ mình em bước đi. Because I'm lonely, lonely, lonely. Cô đơn bao lâu rồi, lonely, lonely, lonely. Yêu thương xa xa vời, lonely, lonely, lonely. Tháng năm trôi chẳng đời. Because I'm lonely, lonely, lonely. Thế giới trong em chờ chỉ mỗi anh mà thôi. Hãy để con tim này lạc lối bằng một tình yêu chân thành. Không biết hình ảnh cá tính của Sin Hồng Vịnh trước đây ra sao? Nhìn cô gái nữ tính mong manh hiện tại á, thì em Miệt không thể hình dung ra được đó Ngân. Ngân thì không lấy làm lạ, bởi vì qua cách chia sẻ và những câu chuyện mà Sin Hồng Vịnh đã bộc bạch thì Ngân cảm thấy đây là một cô gái mạnh mẽ, nếu không muốn nói là hình ảnh cá tính trước kia rất hợp với tính cách của cô ấy. Mà Ngân nghĩ á, là khi thay đổi điểm nào trên gương mặt mình sẽ dễ thu hút sự chú ý của người khác hơn? Đối với con gái chúng mình thì cái việc make up rất là dễ thay đổi sự chú ý, và đầu tiên phải là màu môi và sau đó chính là hai chân mày. Đúng đó Ngân. Thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau điểm danh những cô nàng trở nên rạng ngời hơn nhờ khuôn chân mày hài hòa nha. Đó chính là Kylie Jenner. Ngoài đôi môi đầy đặn thì Kylie cũng chính là người khởi xướng xu hướng chân mày hoàn hảo. Cặp chân mày sắc sảo và dày dặn, được kẻ tỉ mỉ từng mm, đặc biệt phù hợp với gương mặt của Kylie. Mọi người phải thừa nhận rằng nhan sắc của Kylie thăng hạng từ khi thay đổi chân mày cũng như là cách trang điểm đó em Miệt. Tiếp theo là Adele. Khi mới tham gia vào làng giải trí, Adele chọn dáng lông mày mỏng, cong và hơi nhạt màu. Khuôn chân mày này làm khuôn mặt của Adele trông đứng tuổi hơn nhiều nè. Hiện tại, khuôn mày của cô đã được đậm nét và được định hình khéo léo hơn. Nhờ đó, gương mặt của họa mỹ nước Anh thon gọn và sắc nét hơn đó. Kế tiếp là Selena Gomez. Dù có cong tỉa tót nhưng có vẻ như là chân mày lá liễu không phù hợp với gương mặt của Selena cho lắm. Khi cô để chân mày dày và rậm hơn, đường nét khuôn mặt lại trở nên hài hòa hơn hẳn đó em Miệt. Và cuối cùng là Angelina Jolie. Khuôn mặt góc cạnh của Angelina rõ ràng không phù hợp với chân mày mỏng và hơi xích. Chỉ cần điều chỉnh một chút, khuôn mặt của cô trở nên mềm mại, thân thiện hơn nhiều đó.
Quả là chỉ cần thay đổi kiểu dáng chân mày thì đã nâng tầm sắc đẹp đúng không em My? Và thông tin tiếp theo Ngân muốn chia sẻ đến quý vị đó chính là thời lượng chương trình của mình hết nhanh vậy hả em My? Đúng rồi đó Ngân, tụi mình phải hẹn là khán giả vào tuần sau nha Ngân. Vậy thì đến đây Hoàng Ngân và em My cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình Hàng Ghế Đầu. Chương trình được đồng hành bởi thương hiệu ghế massage Ogawa. Và quý vị đừng quên chúng ta có hẹn với nhau vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh nhé. Em Và Ninh Hoàng Ngân xin chào và hẹn gặp lại.